4 cách kiểm tra nhà đất có thuộc quy hoạch không, tránh rủi ro khi giao dịch. Trước khi mua bán nhà đất, kiểm tra xem tài sản có thuộc diện quy hoạch là bước quan trọng để tránh rủi ro pháp lý. Theo Luật Đất đai 2024, thông tin quy hoạch phải được công khai và người dân có thể kiểm tra qua nhiều kênh khác nhau. Dưới đây là 4 cách kiểm tra nhanh chóng và hiệu quả. 1. Kiểm tra tại Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã. Bạn có thể đến trực tiếp trụ sở Ủy ban nhân dân cấp huyện hoặc cấp xã để xem bản đồ quy hoạch sử dụng đất đã được công khai. Đây là cách đáng tin cậy vì thông tin được cung cấp chính thức từ cơ quan có thẩm quyền. 2. Tra cứu trên cổng thông tin điện tử. Truy cập cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân cấp huyện hoặc cấp tỉnh để xem quy hoạch. Đây là cách thuận tiện cho những ai muốn kiểm tra từ xa, giúp tiết kiệm thời gian mà vẫn có được thông tin chính xác. 3. Hỏi ý kiến công chức địa chính hoặc người dân tại khu vực. Liên hệ với công chức địa chính cấp xã hoặc hỏi ý kiến những người dân sinh sống lâu năm trong khu vực. Họ có thể cung cấp thông tin thực tế về tình trạng quy hoạch của thửa đất. 4. Xin thông tin tại văn phòng đăng ký đất đai. Nộp hồ sơ xin thông tin tại văn phòng đăng ký đất đai nơi có thửa đất. Thông qua hình thức này, bạn sẽ nhận được tài liệu chi tiết và chính xác về quy hoạch.